Tôi thực sự không ngờ lại khóc như thế. Cô ấy đã gọi điện cho tôi. Cô ấy nói họ sẽ tái hợp. Họ sẽ tái hợp. Không thể nào tái hợp được. Vì chuyện này đối với tôi thực sự là một cú sốc lớn. Tôi thực sự không muốn nhắc lại. Anh đối với cô ta chỉ là nhất thời bốc đồng. Loại người như thế chẳng có gì để nói. Đi thôi, đi thôi. Tôi là loại người gì? Anh nói rõ ràng đi. Tôi là loại người gì? Tôi là loại người gì? Cô là đồ bỏ đi, chứ không phải anh à? Cô là loại người gì? Bình tĩnh, bình tĩnh. Đừng kích động. Người vừa mắng chửi đồ bỏ đi là anh Vương, nhân vật chính. Cô gái bên cạnh là bạn gái hiện tại của anh, cô Tiểu Nhu. Còn người đối diện, muốn tái hợp là cô Lý, vợ cũ của anh Vương. Hai người đã ly hôn hơn 1 năm. Giờ anh Vương đã có một cuộc sống tình cảm mới. Về lý, họ không nên còn liên quan đến nhau. Nhưng tại sao lại cãi vã tại trường quay chương trình? Theo thông tin được biết, họ từng có một cô con gái đáng yêu. Sau ly hôn, quyền nuôi con thuộc về anh Vương. Tuy nhiên, trong suốt 1 năm sau ly hôn, cô Lý muốn giành lại quyền nuôi con. Đề nghị này bị anh Vương kịch liệt phản đối. Vì theo anh Vương, cô Lý hoàn toàn không xứng làm mẹ. Vậy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì khiến anh Vương có suy nghĩ như vậy? Khi ly hôn, sao cô không đòi quyền nuôi con? Hồi đó tôi có tìm cô không? Tôi từng nói với cô, con không thể thiếu mẹ. Con còn quá nhỏ, mới 2 tuổi. Con không thể thiếu mẹ, cô biết không? Nếu không, chúng ta tái hợp đi. Anh đã nói gì với tôi? Trong lòng anh không tự biết sao? Sao giờ này tôi lại đề nghị chuyện này? Cô cần tôi nói rõ ra không? Khi tôi cầu xin cô tái hợp, cô đã nói gì với tôi? Cô không phải bảo tôi cút đi sao? Ly hôn ảnh hưởng rất lớn đến con cái trong mỗi gia đình. Con cái của anh Vương cũng không ngoại lệ. Mất mẹ, đứa trẻ khóc lóc cả ngày. Anh Vương rất xót con, nên gạt bỏ lòng tự trọng, cầu xin cô Lý tái hợp. Kết quả lại bị cô Lý mắng chửi. Anh Vương vô cùng đau lòng. Một mặt là do con gái không có mẹ, mặt khác là thất vọng về cô Lý. Vì vậy, anh Vương bắt đầu kể về nguyên nhân dẫn đến ly hôn. Hóa ra anh Vương bận công việc ngoài kia, không chăm sóc con được. Con luôn do cô Lý chăm sóc. Nhưng cô ấy không bao giờ nấu ăn cho con, để con ăn đồ ăn ngoài. Cô ấy còn rất thích đánh mặt trược, chơi hàng giờ liền, để con một mình ở nhà. Nhưng những gì anh Vương nói chỉ cho thấy người mẹ này không quá trách nhiệm, dường như chưa đến mức phải ly hôn. Vậy rốt cuộc còn lý do gì khiến hai người ly hôn? Tôi xuất thân không tốt, cô ấy luôn lấy chuyện này để chế giễu tôi. Ôi, đó là tôi. Nhưng tôi nói vậy để khuyến khích anh làm việc chăm chỉ, được chứ? Anh trai và chị dâu đã nuôi tôi khôn lớn. Tôi cũng có trách nhiệm của mình. Nghe này, cô Lý được khuyến khích đấy. Anh nghĩ sao về chuyện này? Anh trai và chị dâu đã nuôi tôi học đại học, cho tôi cuộc sống như bây giờ. Tôi rất biết ơn họ. Mỗi dịp lễ Tết, mỗi dịp năm mới, tôi chắc chắn sẽ mang quà đến thăm họ. Chuyện này không sai, đúng không? NC anh nói xem, tôi nói với cô ấy. Bây giờ cô ấy cứ mỗi khi tôi muốn đi thăm anh trai và chị dâu, mang quà cho họ, hoặc đưa họ ít tiền lì xì, cô ấy lại bực mình nếu anh mang ít quà hay đưa ít tiền lì xì. Ô, đây cũng là điều tôi muốn hỏi. Anh muốn chuyển cả nhà qua đó à? Tôi chuyển cả nhà qua đó. Cô còn nói gì nữa? Nói anh trai và chị dâu muốn dựa vào tôi để làm giàu. Đúng là vậy mà. Anh hỏi người ta đã đưa bao nhiêu tiền lì xì chưa? Mang quà mà không cầm nổi à? Họ có bao giờ đến thăm nhà chúng ta không? Tổng cộng chưa đến 2 triệu đồng. Số tiền này có thể khiến nhà họ giàu lên sao? Thực ra anh Vương từ nhỏ ra cảnh nghèo khó. Nhờ sự giúp đỡ của anh trai và chị dâu, anh ấy mới có cơm ăn và được đi học. Vì vậy, anh Vương rất biết ơn anh chị. Mỗi năm vào dịp Tết, anh đều mang nhiều quà đến thăm anh chị của anh. Tuy nhiên, cô Lý rất phản đối hành động này của anh Vương. Theo cô Lý, anh chị đâu phải không tự kiếm tiền được, sao cứ phải đến nhà mình ăn uống miễn phí? Hơn nữa, cô Lý còn nói quá lên. Cô ấy bảo anh Vương muốn cho cả nhà mình cho anh chị. Nhưng anh Vương không nghĩ vậy. Anh ấy cảm thấy nếu không có anh chị thì không có anh của ngày hôm nay. Họ như cha mẹ tái sinh của anh. Về phần anh Vương và cô Lý, hôn nhân của họ tiến triển rất nhanh, chưa đầy 1 tháng đã cưới.
Những ngày đầu sau đám cưới, hai người sống rất ngọt ngào, nhưng thời gian hạnh phúc không kéo dài. Bản chất của cô Lý dần lộ ra, nếu hai người đã yêu nhau say đắm. Tôi nói, hãy nhanh chóng kết hôn đi. Vì cả hai chúng tôi đều không còn trẻ, chỉ muốn nhanh chóng lập gia đình, ổn định cuộc sống ở thành phố này. Tức là quyết định xong xuôi. Nhưng sau khi cưới, mọi thứ hoàn toàn thay đổi. Hoàn toàn thay đổi. Ở nhà, mọi thứ đều phải nghe theo cô ấy. Tất cả tiền tôi kiếm được đều đưa cho cô ấy. Tiền không đưa cho vợ thì đưa cho ai? Anh không đưa cho tôi thì anh muốn tôi đưa cho ai? Tôi không oán trách, tôi đưa cho cô. Cô nhận tiền, giờ cô còn nói tôi như thế. Tôi thèm khát chút tiền đó của anh sao? Tôi thèm khát chút lương ít ỏi của anh sao? Tôi thật sự không hiểu nổi, cứ suốt ngày nói về chút tiền đó. Tôi cũng mong cô hiểu cho tôi. Hãy hiểu rằng công việc của tôi rất bận. Tôi không phải không quan tâm gia đình, cũng không phải không quan tâm cô, mà vì tôi muốn, khi còn trẻ. Vì gia đình tôi không khá giả, khi còn trẻ, tôi muốn kiếm được nhiều tiền, để các người có cuộc sống tốt hơn. Điều này sai sao? Tôi nói với anh, tiền mãi mãi không kiếm đủ. Anh biết không, Tiểu Trần, anh ấy làm thêm giờ mỗi ngày. Làm thêm giờ mỗi ngày, tôi chẳng cảm nhận được bất kỳ chút niềm vui nào trong cuộc sống. Cô biết tiền không bao giờ kiếm đủ. Nếu tôi không đi kiếm tiền, ai mua cho cô những chiếc túi vài triệu, chục triệu? Tôi thiếu chút tiền đó của anh sao? Anh nói xem, anh đã mua cho tôi bao nhiêu túi? Mỗi lần tôi mua một cái túi, anh sợ tôi suốt ngày nằm trong phòng ngủ, một tuần làm 3 ngày. Cô còn mặt mũi nói tiền của cô kiếm được. Anh Vương cho biết, ở nhà luôn là cô Lý làm chủ. Mọi đồng tiền anh kiếm được đều đưa cho cô Lý. Nhưng cô Lý lại cảm thấy đây là việc mỗi người chồng nên làm. Thực tế, anh Vương trong hôn nhân được coi là một người đàn ông tốt. Để gia đình có cuộc sống tốt hơn, anh ấy dậy rất sớm mỗi ngày, ngủ rất muộn, cố gắng kiếm tiền. Tuy nhiên, đối mặt với người chồng nỗ lực như vậy, cô Lý lại thường xuyên mua túi xách hàng hiệu, thưởng thức sơn hào hải vị. Chẳng mang đến, số tiền này là chồng vất vả kiếm được. Hơn nữa, anh Vương không chỉ cố gắng kiếm tiền. Sau cưới, anh còn đảm nhận việc nhà. Sau khi cô Lý sinh con, anh cũng rất chu đáo giúp chăm sóc con. Cô ấy thường nói tôi không tốt với cô ấy. Tôi có tốt với cô ấy không? Nói thật lòng, nếu tôi được nghỉ ở nhà, việc nhà đều do tôi làm, cơm cũng do tôi nấu. Và tôi nghĩ, điều tôi làm rất tốt. Ví dụ như, thời gian cô ấy vừa sinh con, khi con còn rất nhỏ, nửa đêm con cần bú sữa, nửa đêm con đói, để cô ấy ngủ trọn giấc. Mỗi ngày, dù đi làm về muộn, tôi vẫn dậy lúc 3 giờ sáng, cho con ăn để cô ấy ngủ trọn giấc. Mỗi ngày. Tôi tự hỏi có bao nhiêu người đàn ông làm được như vậy. Anh Vương hiểu rằng mỗi người phụ nữ sinh con đều rất vất vả. Vợ mình đương nhiên cũng không ngoại lệ. Để vợ yên tâm hơn, giặt giũ, nấu ăn, ra ngoài kiếm tiền, chăm sóc con, tất cả những việc này anh Vương đều gánh vác. Thậm chí ban đêm khi con cần bú sữa, anh Vương cũng không nỡ đánh thức vợ, mà lặng lẽ dỗ con ngủ xong, rồi mới đi nghỉ ngơi. Tuy nhiên, với những nỗ lực của anh Vương, cô Lý lại không hề trân trọng. Anh buồn cười lắm à? Hồi đó rõ ràng tôi nói muốn thuê người giúp việc, anh không chịu. Bố tôi cũng nói sẽ trả tiền thuê người giúp việc, anh vẫn không chịu. Chỉ vì chút lòng tự trọng buồn cười của anh, đúng không? Tôi không muốn buồn cười hay không buồn cười, chẳng phải cô ép tôi sao? Anh chăm sóc con khiến tôi cảm thấy như thể tôi đang nợ nhà anh cái gì đó. Được thôi, tôi cưới cô lâu như vậy, kể cả khi mua nhà, mua xe, mọi thứ, tôi có bao giờ mở miệng xin bố mẹ cô một đồng nào không? Cô Lý từ nhỏ được nuông chiều. Khi lớn lên, sau khi sinh con, cô muốn thuê người giúp việc lo việc nhà. Nhưng anh Vương không đồng ý. Anh nghĩ rằng vợ, trong thời gian sinh con không có thu nhập, mà mình thì có tay có chân. Việc nhà này còn phải tốn tiền thuê người làm. Một năm tốn không ít tiền. Hơn nữa, giờ mình đã lập gia đình, không thể cứ dựa vào người khác. Tuy nhiên, chỉ vì chuyện thuê người giúp việc, cô Lý cảm thấy khó chịu trong lòng, cho rằng chồng không quan tâm mình, còn keo kiệt. Thế là mâu thuẫn giữa hai người ngày càng nhiều. Dù vậy, mâu thuẫn giữa vợ chồng là bình thường. Có cặp vợ chồng nào không cãi nhau?
Anh Vương cũng không vì những chuyện này mà ly hôn với vợ. Nhưng một sự việc xảy ra sau đó đã khiến người đàn ông hết lòng vì gia đình này, hoàn toàn sụp đổ. Rốt cuộc là chuyện gì? Vì cô ấy đã vượt ranh giới. Vượt ranh giới. Cô ấy đã chà đạp lòng tôi. Trong thời kỳ hôn nhân của hai người, nên ly hôn của các người có một nguyên nhân rất quan trọng là vì chuyện này. Điều anh không nói nãy giờ cũng là chuyện này. Chuyện gì? Vì chuyện này đối với tôi thực sự là cú sốc lớn. Tôi thật sự không muốn. Nhưng tôi vẫn nghĩ chuyện này rất quan trọng. Không phải. Tôi nghĩ thực ra không cần phải nói. Có nhiều chuyện không cần phải nói. Vì là con người, ai cũng có thể phạm sai lầm. Nhưng sai lầm đó đã qua. Có thể phạm sai lầm như vậy sao? Ngoại tình trong hôn nhân có thể phạm sai lầm đó sao? Tôi không biết giải thích với anh thế nào, nhưng đó thực sự chỉ là nhất thời bốc đồng. Giống như anh với cô Tiểu Nhu vậy. Thật đấy. Ai cũng là thịt heo sao? Ai cũng là thịt heo à? Cô không thể nói vậy. Khi còn nhỏ, họ không cho phép cô trong hôn nhân. Cô đã ngoại tình trong hôn nhân. Có thể nhất thời bốc đồng sao? Khác nhau mà. Trong thời kỳ hôn nhân, dù có những mâu thuẫn lớn nhỏ, anh Vương chưa bao giờ nghĩ đến ly hôn. Tuy nhiên, một ngày nọ, anh Vương như thường lệ đi làm. Trên đường nhớ ra con dấu công ty để quên ở nhà, liền vội vàng quay về lấy. Nhưng khi về đến nhà, cửa lại không mở được. Hóa ra bị vợ khóa trái. Anh Vương sốt ruột lấy con dấu, liền gõ cửa không ngừng. Mãi lâu sau vợ mới mở cửa, thì thấy một người đàn ông lạ mặt ở trong nhà mình. Cô lý giải thích rằng do tâm trạng không tốt, nên rủ bạn đến uống rượu trò chuyện, không làm gì quá đáng. Nhưng lời giải thích này thực sự thiếu thuyết phục. Anh Vương vừa ra khỏi nhà không lâu, đã có một người đàn ông ở nhà mình, còn khóa trái cửa. Đây có phải việc một người phụ nữ đã kết hôn nên làm? Anh Vương tức giận đến xấu hổ. Sự bất mãn với vợ bùng nổ hoàn toàn vào lúc này. Vài ngày sau, hai người tuyên bố ly hôn. Về phần cô Tiểu Nhu, sau khi con được giao cho anh Vương bận rộn với công việc mỗi ngày. Mẫu giáo tan học sớm. Mỗi lần anh đến đón con đều rất muộn. Lúc này, con sẽ được cô giáo Tiểu Nhu ở mẫu giáo đưa về nhà mình trước. Anh Vương mỗi ngày đến đón con. Hai người từ đó quen biết nhau. Thời gian trôi qua, họ phát hiện ra mình rất có cảm tình với nhau, nên quyết định ở bên nhau. Giờ đây, mối quan hệ của họ tiến triển nhanh chóng, đã đến giai đoạn bàn chuyện cưới xin. Nghe tin này, cô Lý hoảng loạn, liên lạc ngay với cô Tiểu Nhu, thể hiện ý định muốn tái hợp. Chuyện này không ai biết. Vì một tuần trước, mẹ của Hân Hân đã gọi điện cho tôi, nói rằng họ sẽ tái hợp. Và tôi không nói chuyện này với bất kỳ ai. Tôi cũng không hỏi bố của Hân Hân. Tôi cũng không hỏi rốt cuộc chuyện này là thế nào. Hôm nay tôi đến đây chỉ muốn làm rõ rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra. Tôi thừa nhận mình là người nói một đằng nghĩ một nẻo. Tôi thừa nhận khi nóng giận, tôi không kiềm chế được. Nhưng tôi thực sự chân thành. Lần này tôi thực sự chân thành. Tôi sẵn sàng thay đổi. Cô có thể thay đổi gì? Như anh vừa nói, dù tôi có đầy khuyết điểm, tôi đều sẵn sàng sửa. Một mình nuôi con cũng không dễ dàng. Công việc và cuộc sống của anh cũng có áp lực, không ai nói gì. Rồi đột nhiên xuất hiện một người phụ nữ, lại còn dịu dàng, chu đáo như vậy. Có lẽ anh thực sự chỉ nhất thời bốc đồng. Thật đấy, tôi không bốc đồng. Dù thế nào, tôi cũng không thể tái hợp. Anh có thể nghiêm túc nghĩ về tình cảm mấy năm của chúng ta không? Vì tôi đã hoàn toàn cố gắng để thay đổi. Thực ra lần này cô Lý đến đây là để tái hợp. Cô ấy hy vọng có thể nối lại tình xưa với anh Vương và sẵn sàng sửa mọi khuyết điểm trước đây. Ở nhà yên tâm làm vợ, dạy con, trở thành một người vợ tốt. Tuy nhiên, dù cô Lý có bày tỏ quyết tâm thay đổi thế nào, với anh Vương, tái hợp là điều không thể. Chưa nói đến những mâu thuẫn trong mấy năm hôn nhân, riêng chuyện cô Lý ngoại tình, anh Vương sẽ không bao giờ tha thứ. Giờ anh Vương đã có người yêu mới. Chẳng lẽ vì người vợ cũ từng ngoại tình mà phụ lòng cô Tiểu Nhu sao? Đã ly hôn lâu như vậy, cuộc sống chẳng còn gì liên quan. Sao cô Lý lại nghĩ đến chuyện tái hợp?
Sao lại muốn tái hợp? Thực ra, trong hơn 1 năm ly hôn, tôi cũng gặp một vài người đàn ông không tệ. Chúng tôi cũng qua lại, nhưng thực ra, nói thật, không ai tốt với tôi bằng chồng cũ. Trong suốt 1 năm sau ly hôn, cô Lý vì cảm thấy cô đơn, lại tìm vài đối tượng mới để qua lại. Nhưng không ai đối xử tốt với cô như anh Vương. Vì thế, cô Lý mới nhớ đến những điều tốt đẹp của anh Vương. Nhưng giờ đã quá muộn. Dù cô ấy có nói sẽ thay đổi thế nào, sẽ là một người vợ tốt, mẹ tốt, anh Vương cũng không muốn tha thứ. Thay đổi trong thời gian ngắn thì dễ, nhưng bản chất của một người thì khó. Giữ được sự thay đổi lâu dài là rất khó. Cuối cùng, anh Vương không cho cô Lý cơ hội nói thêm. Quyết đoán dẫn cô Tiểu Nhu rời đi, chỉ để lại cô Lý một mình. Câu chuyện đến đây là kết thúc. Mời mọi người để lại bình luận. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.